nó mọc xa trăm tí cái chậm ta là má ở sạch cơ ơn mà ta tu xả tôi tôi nó này có phải ăn rồi đó. Món chích chậm rồi đó, tới đó chứ. Đấy. Không có làm. Đó. Món phải ăn lá thì ăn lá. Dạ. Nhắm cả lá, nhắm cả lá ăn đó. Buôn cả lá mình phải cho. Bán trăm mong của mỗi cái lá trăm tiền được mỗi cái lá cái to rồi dạ mỗi cái lá trên to lắm dùm tiền lấy nhâm tư trên to lại cả à to cả lắm này coi ra cả cam to cả lắm cùng đời xa xa cùng đời xa xa to to lắm món chết man đo tiền từ món sang về nổi
xa thì mọc xa đó mọc xa thì một cây à hả nâng này nâng này đấy à. Mặc bị luôn á, mặc luôn. Quay cái kia. Chả, cái em 27 đi theo không? Thở đồng ruộng đấy chấm chấm cùng
vâng ạ. Bao đó là hả?